vui buồn trên khắp gần xa. Kiếp người mong manh qua tháng ngày, ta sang tay nồng ấm vun mầm hồi sinh, ngút ngàn dòng máu tim ta. Mỗi cuộc đời cùng góp chia sẻ nàng vai, tấm lòng người để gió cuốn đi. Mây bay bay chợt đầy nắng với gió, đất trời reo mừng trên đường dài khó ta. Bao la tình người tháng ngày đây đó đêm tô, đất trời ca vang ca thẫn đầy. Xung quanh ta sự sống an lành dần trôi, tháng ngày ngày tháng theo ta. Mỗi cuộc đời đều có vui buồn khổ đau, tâm lòng người cởi buồn đau có hay. Hai vai ta chợt đầy nắng với gió, đã mặt trăng tàn bao cuộc đời có ta. Xuân sao ngày dài vui buồn trên khắp gần xa. Kiếp người mong manh qua tháng ngày, ta giang tay nồng ấm vun mầm hồi sinh, ngút ngàn dòng máu tim ta. Mỗi cuộc đời đều có vui buồn khổ đau, tâm lòng người cởi buồn đau có hay. Hai vai ta chợt đầy nắng với gió, đã mòn trăng tàn bao cuộc đời có ta. Mỗi cuộc đời đều có vui buồn khổ đau, tâm lòng người cởi buồn đau có hay. Hai vai ta chợt đầy nắng với gió, đã mòn trăng tàn bao cuộc đời có ta. Đã mòn trăng tàn bao cuộc đời có ta. Ai có nghe tiếng kêu than trong núi thẳm giữa mây ngàn, từ Móng Cái đến Cà Mau, Bắc Trung Nam ra một màu. Tiếng kêu cầu nát tâm can, ruộng mênh mông nước ngập tràn. Tiếng trẻ thơ đang khát sữa, sao đành lòng sống vui an. Nhớ đến những người bạn nghèo bên lề xã hội neo đơn, lất lây tâm nở dịu kỳ. Ai có nghe tiếng kêu than trong núi thẳm giữa mây ngàn, từ Móng Cái đến Cà Mau, Bắc Trung Nam ra một màu. Tiếng kêu cầu
nát tâm can, ruộng mênh mông nước ngập tràn, tiếng trẻ thơ đang khát sữa, sao đành lòng sống vui an. Nhớ đến những người bạn nghèo bên lề xã hội neo đơn, lất lây đầu đường cuối chợ, trong chợ chen gạo đồng hương, thương những khuôn mặt già nua tất bật đói. Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ những video hấp dẫn.
honor for MC today. Our MC today for this festivities is the lovely and talented Miss Elizabeth Din. You may not know her, but you will recognize her when she steps on stage because Elizabeth Din is an evening anchor at KOIN Channel 6 here in Portland at 5, at 6, and at 10 and 11. On weeknights, she's been in our love city for the past 6 years. Elizabeth is a proud daughter of Vietnamese immigrants growing up in Texas. She's the youngest and the only daughter among six older brothers. Her career has taken her to Amarillo, Arizona, and now here in Portland. She and her husband have been in Portland, and she enjoys exploring our great city, and especially our wonderful food trucks here today. Kính thưa quý vị, tối hôm nay chúng ta vinh dự sẽ được hướng dẫn chương trình bởi một người rất là quen thuộc và là một người hãnh diện của Việt Nam chúng ta. Điều là hướng dẫn chương trình chúng ta ngày hôm nay là cô Elizabeth Din. Cô ta là một người cô gái Việt Nam được sinh trưởng ở Texas. Cô là con gái út ở Texas và cô đã làm việc nhiều nơi và cô ở lại thành phố của chúng ta trong 6 năm vừa qua. Hiện bây giờ cô là người news anchor trong đài số 6 buổi tối lúc 5 giờ, 6 giờ, 10 giờ và 11 giờ. Very busy evenings. Một lần nữa tôi xin giới thiệu cô Elizabeth Din. Thank you, and good evening, everyone. It's quite the introduction. How are you doing? Elizabeth xin kính chào quý vị. Elizabeth có nói tiếng Việt nhưng sẽ nói trước hết là xin lỗi tiếng Việt của Elizabeth cũng được thôi nha. My Vietnamese is just okay. My English is my better language, but when I speak Vietnamese, those of you who speak it, please forgive me. I'm gonna try my best, but it's not my strongest. But Elizabeth sẽ cố gắng khi phải nói tiếng Việt. Cảm ơn quý vị đến hôm nay. Thank you everyone for taking your time to be here tonight. This is my first time emceeing since this pandemic, so if you are out for the first time in a long time, I'm with you. I'm glad you could get dressed up and be out here. You're so beautiful. This is such a wonderful cause tonight. We're going to have a great evening, so thank you. Please open up your hearts and be very generous. It's a wonderful cause, so I'll let you know about everything tonight as we go on. I'm letting you know that this is really a community event, right? We are still in this pandemic. It is a difficult time here, but also for so many people in Vietnam. So, my parents came to America from Vietnam in 1975, and so we still have family there, and that's why it's heartbreaking when we see what's going on over there, and COVID is really hitting them hard in Vietnam as well. So when we talk about tonight, this is helped to lift up the people of our quê hương Vietnam. We take our inspiration tonight. Tonight's theme is lá vàng dùng lá rách. So what does that mean? You see that on the flyer? That is a Vietnamese proverb that reminds us that those of us who are happy and healthy, we have a responsibility to shelter and protect those who are suffering. It is also a call to extend love and compassion to people in need. So again, please be generous as best as you can as we think for others tonight. You're going to see a lot of talented people tonight. You probably saw a few out there already. You will hear music by the one and only Anh Nguyen, adored by millions in Vietnam. So thank you, Anh Nguyen, for being here, which is a very famous, well-known singer. And so he will entertain us tonight as well. So we're really lucky to have him here this evening. Also, a thrilling acrobatic performance is going to happen. You'll also get to see a live one-way fashion show tonight featuring Ao Dai designs of Portland's own Jackie Thai. So if you don't know what an Ao Dai is, that is the term for a Vietnamese dress. So what I'm wearing is an Ao Dai, and it comes with pants traditionally, has the high collar and the sleeves, but the modern versions may take a twist on that. So this is an Ao Dai, and the way I was taught for this is that it also accentuates a woman's body. And so it's custom made, so you can't just go borrow someone's. It's going to be tough. You really want one that's custom made to you. So you'll get to see some beautiful Ao Dai tonight. I'm very proud to be able to wear Ao Dai when I get the chance. So thank you to the committee for having this event so I can wear Ao Dai tonight. As I mentioned, we are shining a spotlight on amazing cultural traditions. So you'll get to see a lot of our Vietnamese culture tonight, which we're so proud of, but also
part of being Vietnamese American and being here in Portland. I think it's going to be so great for you guys to see this. And of course, we are trying to bring relief, COVID relief, to the people of Vietnam tonight, most importantly. So please just be generous tonight as best as you can. I also want to take a moment right now to recognize our VIPs this evening, so thank you all for being here. So let's applause at the end of this, but I want to announce these first. We have the City of Lake Oswego Mayor Joe Buck. Thank you. And we'll just do the applause as we go, that's fine. We're all excited here tonight, right? Okay, City of Lake Oswego Councilor Masson Boop. Clackamas County Commissioner Sonia Fisher. We also have Portland Public School Board member Julia Brent Edwards. Thank you. These kinds of events are also put together with sponsors. And we have some corporate sponsors I want to shout out to. So thank you, your generosity helped make this happen tonight. Highlight Auto Body. Babica Hen and Joe Buck. The law offices of Time H. Judd. The Oakland Asian Market for sponsoring all the entertainment this evening, so thank you. Bambuza Hospitality Group for sponsoring all the food and wine that you're enjoying tonight. QB Fabrication and Welding. New Moon Nails and Spa for sponsoring this beautiful ballroom and venue. Thank you, thank you. Accident Care Chiropractic. Thank you. Lux Christie's International Real Estate. Fat Food Center and Brandon Wong. Last but not least, Frank and Katie Ha. Thank you. Come on up, you. And of course tonight, would not be possible without the people behind the scenes, right? We're talking about the work of the Vietnamese American Coalition of Oregon, and that's also the Đêm Gala Committee. So we're asking the committee, please come up on stage right now. If you can, gather up here so you can be recognized, because they did a lot over the last several weeks, several months, to put this together. Sometimes Zoom meetings, not seeing each other in person, so it took a lot. You guys did great. And I'm going to call your names here to shout you out as well. Mr. Matt Mountain, paralegal. Ms. Jennifer Duplin, community organizer. She's wearing the white alias, so you can see her just running around all over the place, putting things together. Dr. Bun Jun, educator. Wearing an alias as well. Is that a kandong too? Okay. Which is the kandong, which is on her headdress. Vietnamese headdress as well. Ms. Lana Ha, HR professional. Thank you. Thank you, Lana. Mr. Tai Jen, attorney. Mr. Daniel Viet, council president in Lake Oswego. Mr. Qua Jen, financial advisor here in the middle. Last but not least, Ms. Catherine Lum, Commissioner, Port of Portland. I want to recognize tonight's volunteers here on stage and those who are around tonight. They are part of what makes this run smoothly. They have really given up their time to make this such a wonderful night. So once again, let's give everyone a round of applause. Thank you so much. Thank you. Okay, and Ms. Catherine Lum here is going to stay here at the stage. I want to introduce Catherine, who is the chair of the Đêm Gala Committee, really the visionary behind this event, and she's going to tell you a little bit more from her heart about why we're here tonight and how this came to be from an idea to what we're doing tonight. Catherine?
so grateful to see so many people in our community together in the spirit of service and compassion. Tonight, you will hear a few special guests talk about the situations in Vietnam right now, what's being done, and how we can all lend a hand in the relief efforts. We are a group of volunteers that care deeply for the people of Vietnam. This is the first time for all of us to do this type of event. On behalf of the committee, we would like to extend gratitude to our partners, the Oregon National Guard, World Vision, and all of you for being here. We thank you in advance for your patience and your trust in us. While we are trying the best, please pardon if there are any hiccups in tonight's programs. Again, we just thank you for being here. We will show that when we come together in compassion, we can do great things for our community. So thank you. And now, I would like to introduce our first guest speaker and a dear friend of mine. He is Assistant Adjutant General Air and the Commander of the Joint Domestic Operations Command for the Oregon National Guard. He is responsible for planning, organizing, training, exercising, deploying, and leading Oregon Army and Air National Guard forces when activated in response to state natural disasters and emergencies. In 2010, he was appointed as Director of Oregon State Partnership Program with Bangladesh and was instrumental in adding Vietnam as a partner in 2012. In this role, he built a model program and has traveled to Vietnam 13 times, more than me. So now I ask you to please stand with me and welcome Brigadier General Mark Crosby to the stage. Please, take your seats. Good evening, everyone. Go ahead. Hello. It's a real honor to be here this evening, and thank you to the committee for inviting us. Một vinh dự cho tôi để đến đây với quý vị và cảm ơn ủy ban tổ chức đã mời tôi đến ngày hôm nay. I'm sure many of you are wondering, what the heck is an Air Force general doing up on the stage at this event? Có thể quý vị thắc mắc là tại sao một trung tướng của quân đội Mỹ đến đây trước mặt quý vị ngày hôm nay? I'm here because I care about the people of Vietnam, and I want to tell you a little story about how we got here today. Thú thật quý vị là tôi ở mặt trước mặt quý vị ngày hôm nay thì tôi yêu người Việt Nam quý vị và tôi có một mẫu chuyện tôi sẽ kể cho quý vị nghe bây giờ. As Catherine said, I've been to Vietnam 13 times. I hope to go 13 more. But first, a little bit about the National Guard, because I know a lot of people don't understand what we do and why we are your Oregon military. Next slide, please. Có thể quý vị không hiểu Oregon National Guard là gì và cái vai trò của chúng tôi là gì ở địa bàn Oregon của chúng ta. So we are a part of the Air Force and the Army. Chúng tôi là một phần của quân đội của không quân và bộ quân. There were about 5,000 Army National Guard in Oregon and 2,000 in the Air Force. Có 5.000 lính bộ binh và 2.000 lính không quân. About 20% of those 7,000 are full-time and 80% are part-time. 20% của những người đó là bán thời gian và 80% làm trọn thời gian sau đó lương lại. So how do you do a part-time military? Vậy làm sao mà làm bán thời gian được hả? Well, we train a few days a month, and then we also train. We train in about a month a year. Tóm tắt lại là chúng tôi tập luyện với nhau khoảng chừng 1 tháng năm một năm. Many of us have 2 jobs, like myself. Chúng tôi có
việc làm mà chẳng hạn như chính mình rồi. I have a full-time job, and I work with Catherine at the airport for a while. And then on weekends and other days, I put on a uniform. Thì tôi là làm việc chung với Catherine ở phi trường, nhưng mà những cái cuối tuần thì tôi bằng đồ của để đi lính. Oregon does not have active duty military. You just have us. So when you see a uniform, you are seeing a National Guard member. Ở Oregon chúng ta không có đồ lưỡi của người lính, cho nên quý vị thấy chúng tôi mặc đồng phục đó là National Guard. When there are disasters, we're the first ones to show up in uniform. Khi có một thiên tai gì đó thì chúng tôi là những người đầu tiên xuất hiện trước quý vị. On a daily basis, we work for the governor of Oregon, but if we have to do our war fighting, then we go work for the president. Hàng ngày đó thì chỉ huy của chúng tôi là ban thống đốc của chúng ta, nhưng mà nếu cần thì chúng tôi làm việc trực tiếp với tổng thống của chúng ta. We've been very busy over the last year. Và quý vị biết chúng tôi rất là bận trong suốt năm qua. It's like this. So we do three things in the National Guard. Và chúng tôi là cái việc chúng tôi là rõ ràng là ba cái chuyện khác nhau. We train to fight wars like the rest of the military. Chúng tôi huấn luyện để chuẩn bị cho chiến tranh giống như là những quân đội khác. And to protect the United States. Để bảo vệ đất nước của chúng ta. The second thing is we are the first people to help the homeland. So when there's a disaster, an earthquake or a flood, it's the National Guard that helps the citizens of Oregon. Khi mà thiên tai đến hay có một việc gì đến xảy ra ở quốc gia chúng ta đó, thì chúng tôi là những người đương đầu với những chuyện đó đầu tiên. And because we are a part of the community, we live here in the community, we grew up here, we build partnerships. Bởi vì chúng tôi đã sinh trưởng ở nơi này, cho nên chúng tôi có những mối liên hệ mật thiết và chúng tôi đã trôi vào trong những năm tháng qua. And while we often build partnerships with our community leaders in our community, we also have an international part to that partnership. Nhưng mà không phải là chúng tôi chỉ làm việc với những người trong địa phương thôi, nhưng mà chúng tôi làm toàn thế giới như vậy. Slide please. This slide is really hard to see, but let me just sum it up real quickly. Cái hình này rất là khó để thấy là người ta mô tả cho quý vị nghe. In the world, most militaries do two things. They fight wars or they help the people of their country. Ở khắp thế giới thì quân đội làm hai việc. Thứ nhất là chiến tranh, cái nghĩa là để giúp đỡ dân của dân sự của mình. Fortunately, most of the time, militaries are used in other countries to help people during disasters. Rất là một sự may mắn là thường đó, lính đó thì là giúp đỡ dân hơn là việc chiến tranh. Since the National Guard does that in the United States, in 1993, when the Cold War ended, Bởi vì đó là công việc của National Guard, cho nên khi mà chiến tranh lạnh đã chấm dứt trong năm 1993. we started forming partnerships with countries, and now we have over 80 partnerships with all those countries that have colors on them. Cho nên từ đó đến đây chúng tôi đã làm liên kết với những quốc gia đó, 80 quốc gia khác nhau, như quý vị thấy trên bản đồ. So every state in the United States has 1 to 3 partnerships with countries around the world. Bởi vậy đó, mỗi tiểu bang như vậy đó thì có liên hệ với 2 hoặc 3 quốc gia khác nhau toàn thế. And what we help other countries with is helping their people, helping them during disasters. Cái điều mà chúng tôi làm việc chúng ta có đặt ra, chúng ta giúp dân địa phương chống trở lại khi mà gặp những cái tai nạn thiên tai. A lot of countries don't have a FEMA like the United States has. It's the military that helps the people during times of disaster. Ở những nước khác thì không có một cái chương trình FEMA là quốc gia gì đó, họ thành ra họ lệ thuộc vào quân đội để cho họ. So I'm proud to say that, as Catherine mentioned, in 2012, the Oregon National Guard formed a partnership with Vietnam. Thế nên chúng tôi rất là hạnh diện, Oregon National Guard chúng ta đã bắt đầu gì với Việt Nam quyết định năm 2012. Like this. This includes in Vietnam or in here in Oregon. Có thể nói chuyện nó xảy ra tại Việt Nam hoặc là tại đây. It's like this. Most recently, we have an Oregon National Guard officer stationed in Vietnam. Những ngày gần đây nhất thì chúng tôi có những sĩ quan của Oregon National Guard đang đóng đô ở tại Việt Nam. And he helped bring medical equipment to the United States when it was gifted to us in the pandemic. Chúng tôi chuyển những thuốc men, những đồ cần
được đến nước quý vị khi chương trình đám mây bắt đầu. I can't leave this stage without mentioning, because I see a lot of people here who are parents. Tôi không thể nào mà không nói điều này. Tôi nhìn xuống thì thấy nhiều người phụ huynh ở đây. If your sons or daughters want to become a part of the Oregon National Guard, we will pay for college. Quý vị ơi, nếu mà con cái của quý vị muốn làm việc với Oregon National Guard, chúng tôi sẽ có học bổng cho các em của quý vị đó. We want to be better at being reflective of our community. Chúng tôi muốn phản ánh lại cái cộng đồng mà chúng tôi đang làm việc. So not everyone looks like me. Please. Không phải tất cả những nào cũng đẹp trai như tôi. We have several Vietnamese Americans in the Oregon National Guard, but we need more. Chúng tôi đã có một số người Việt Nam của quý vị đã làm việc với Oregon National Guard, chúng tôi cần nhiều hơn. So thank you for the opportunity to speak to you. I look forward to continue to work with the committee and go back to Vietnam. Thank you to help the people. Cảm ơn quý vị đã cho tôi ra chia sẻ với quý vị. Tôi ấm và sẽ tiếp tục làm việc với quý vị. Thank you, Mark, and thank you for all that you do here in Oregon and in Vietnam. Thank you so much. Really enjoy this, but also he has a very personal message before he sings, so I want you to just take a listen to before he begins too, because he does have a very personal message that he's going to share with everybody, and we'll continue on after that. So please, guys, thank you so much for being here today. Xin chào tất cả quý vị có mặt của tôi hôm nay. Good evening, mình rất là vui hôm nay là mình có mặt tại đây để tham dự một cái private event nhỏ như thế này, nhưng rất là ý nghĩa để góp tiếng hát của bạn Quỳnh cùng với ban tổ chức để chúng ta làm một đêm nhạc cũng như một cái chương trình từ thiện để giúp đỡ đồng bào Việt Nam của chúng ta vì đang gặp rất nhiều khó khăn tại Việt Nam. Một tràng pháo tay cho ban nhạc Evergreen. Ok, bây giờ mình kêu là mấy em ơi là ở dưới là ơi lên nha. Ok. Em ơi! Em ơi!
ta mãi mừng vì rất nhiều chờ đâu. Thank you, Mark Quinn. So, to give you another idea, I told you it's kind of a big deal. Okay, we continue on with our message tonight of why we're here, right? We're here to help those in Vietnam who are really suffering from the COVID pandemic. And so to carry on with this message tonight, I'd like to introduce you to Christopher Shore. He's going to tell us a little bit more about this humanitarian work with World Vision. So you see that everywhere. World Vision is really helping to connect what we're doing tonight to Vietnam. So Elizabeth, anh Christopher lên đây để nói chuyện về cái World Vision và World Vision làm sao mà giúp các người Việt Nam đêm nay. Okay, Christopher, let me tell you a little bit more about Christopher Shore. He came in from California to be with us tonight, and he is the Chief Development Officer, Economic Empowerment of World Vision USA. Chris's role is to globalize the work of building radically improved and resilient livelihoods for smallholder farmers and aims to capitalize this work with more than $175 million in new funding by the year 2022. And as I mentioned, Chris is based in Southern California, so Chris, thank you for being here. So we will see a video first, and then Chris will deliver a little bit more of his message after this video. It's not a technical glitch. We took the audio off of that. Cái đó không phải là tình trạng kỹ thuật, nhưng mà chúng tôi không có để âm thanh trong cái video clip của quý vị vừa coi. I think there are some people in this audience that were actually there for those shots. They were in those boats. Và tôi nghĩ rằng những cái hình ảnh nó không có lạ xa lạ gì. Một số quý vị ở đây thì quý vị đã từng trải qua kinh nghiệm những cái hình ảnh đó. For 60 years now, and let me say that again, for 60 years now, World Vision has been committed to the people of Vietnam, and we still are. 60 năm, tức là bạn là 60 năm qua, Hội Hoàn Cầu Khải Thượng đã đầu tư với cộng đồng Việt Nam của hiện tại bên này. World Vision was created in 1950 by a Christian evangelist, Paul Pierce. Cái cơ quan Hội Hoàn Cầu Khải Thượng đã thành lập bởi một người cơ đốc nhân tên là Bob Pierce trong thập niên 50. We started the organization to respond to the devastation of the war in Korea. Ông ta đã bắt đầu cái cơ quan này khi ông thấy cái sự tàn hại của chiến tranh ở tại Đại Hàn. He famously prayed, "Let my heart be broken by the things that break the heart of God." Ông ta đã cầu nguyện một cái bài cầu nguyện bất hủ rằng Chúa ơi, xin Ngài cho con vỡ lòng về những điều gì mà vỡ lòng chiến tranh này. World Vision responded to the humanitarian disaster that was unleashed by the war. Hội Hoàn Cầu Khải Thượng đã đáp ứng cái nhu cầu khi đã xảy ra vì chiến tranh đó. And among the many things that we did was to address the needs of children who were orphaned by the war. Và một cái trung tâm điểm của công việc của chúng tôi là chúng tôi thấy những trẻ em mồ côi bởi vì chiến tranh đó. We have been responding to disasters and difficult situations and the needs of children ever since. Và từ lúc đó thì chúng tôi đã bắt đầu đáp ứng cho những nhu cầu của thiên tai và những nhu cầu đặc biệt về trẻ em. While Korea was our original focus, our founder's vision took him across Asia to the needs of Asia. Và cho nên người thành lập hội của chúng tôi đã tập trung đã chú ý với Đại Hàn, nhưng ông đã đi khắp cả Âu Châu, Á Châu và ông tìm cách để giúp đỡ đó. Including Taiwan, Japan, Philippines, Thailand, and Cambodia. Kể cả Đài Loan, Nhật, Philippines và kính cả Nhật Bản nữa. His first trip to Vietnam was in 1952. Ông đã đến Việt Nam cũng từ năm 1952. And by 1960, World Vision's regular visits turned into field operations. Và tới thập niên năm 1960 thì những cuộc gặp gỡ đó trở thành những cái dịch vụ mà họ đã đến Việt Nam để giúp đỡ chúng ta. We formally launched our large-scale programming in 1967 in Saigon with President Chu speaking at the event. Và
initial work included three big things. Và lúc đó thì trung tâm của chúng tôi thì đối diện với tòa đại sứ ở Việt Nam và chúng tôi chú tâm vào 3 chuyện khác nhau. There were three things that we did. Có 3 chuyện mà chúng tôi đã làm việc. Child sponsorship for school assistance. Chúng tôi đã bảo trợ các em để các em có thể tiếp tục sự học hỏi. Working with 82 schools that provided free education for needy children and to educate Christian leaders for the future. Chúng tôi đã huấn luyện trong 82 trường khác nhau để huấn luyện những người lãnh đạo cơ đốc nhân cho các nước Việt Nam. Working with those that were wounded in the war in the military hospital in Saigon, providing medical and pharmaceutical supplies. Chúng tôi đã giúp đỡ những người thương phế binh ở Việt Nam và cung cấp những thuốc men cho họ. And orphan support, which included both a baby home in Saigon, which helped very ill orphans. Chúng tôi đã giúp đỡ các cô nhi, có một cô nhi viện giúp đỡ các trẻ em bệnh tật. As well as supporting 11 orphanages in Vietnam at the time. Và kể cả 11 cô nhi viện khắp nước Việt Nam. Our program in Vietnam grew significantly. I don't have time to get into it until 1975. Và có nhiều sự kiện đã xảy ra, nhưng mà cái dịch vụ chúng tôi càng ngày càng lớn lên tới năm 1975. As the fall of South Vietnam was taking place, because we were heavily involved with orphans, Vì chiến tranh Việt Nam đã đến năm 1975 thì chúng tôi đầu tư rất là nhiều với những cái cô nhi viện và các em cô nhi. we participated in Operation Baby Lift, getting hundreds and hundreds of orphans to the United States. Bởi vì chúng tôi đầu tư nhiều cho các trẻ, chúng tôi bắt đầu những chương trình gọi là Baby Lift đã đem cả hàng trăm những em bé từ Việt Nam đến nước Mỹ. Small organization. Thì bây giờ World Vision không thể nói là một cơ quan nhỏ bé nữa. We're the largest Christian relief, development, and advocacy organization on this planet. Chúng tôi là bây giờ một cơ quan cơ đốc lớn nhất trên cả thế giới. We have operations in almost 100 countries, 32,000 staff, and annual revenues over $3 billion. Chúng tôi làm việc trên cả trăm quốc gia, có 32 nhân công và có cái tiền hàng năm là 3,1 tỷ đồng. Why do I spend so much time talking about what we did in Vietnam and Korea? Tại sao tôi nhấn mạnh những gì quá khứ của chúng tôi ở Việt Nam và nói về những cái hành trình của chúng tôi ở Việt Nam? Because we want to tell you that we are an organization that you can trust. Vì chúng tôi muốn nói với quý vị này, chúng tôi là một cơ quan quý vị có thể hoàn toàn tin tưởng được. We bow to no God. Chúng tôi không có đầu tư một chính quyền nào hết. We have strict controls over our spending, so corruption is not possible. Chúng tôi có những cái cơ quan kiềm chế chúng tôi, cho nên chúng tôi không thể nào bị tham nhũng được. We deliver results to the people who need our help. We do it with our own staff, our own systems, and our own controls. Chúng tôi có một cái sự chặt chẽ kiểm soát ngăn khoảng chúng tôi để không có ai có thể gian làm ai. Back to Vietnam. Nhưng mà trở về với Việt Nam của quý vị. Our U.S. President, a former U.S. Marine Colonel and a Vietnam War veteran, took us back to Vietnam in 1988. Một tổng thống của chúng ta, một người hồi trước là một người đã có cả chiến tranh ở Việt Nam, thì ông ta đã giúp cho World Vision trở lại với Việt Nam trong 1988. Chúng ta bắt đầu từ đó đến năm 1990. With no money coming in, just like your businesses, when there was no money coming in, they quickly use up their savings, and then when the lockdown is over and it's time to start again, they've got no money to do it. Như ở đây khi mà thành ra nước làm chúng ta không có mở cửa, không có hạt sữa thì khi mà bắt đầu lại thì chúng ta không còn tiền, không có thanh khoản để bắt đầu lại có cái nguồn thương mại của mình. So let me read you a letter from our colleagues in Vietnam right now. Tôi muốn đọc một quý vị một cái lá thơ mà những người làm việc chung của chúng tôi đã gửi cho chúng tôi. With the COVID-19 crisis and the recent rise of the Delta variant, we're seeing more and more people lose their jobs. Với cái COVID-19 dịch này và những cái chuyện đã xảy ra với Delta, thì chúng tôi thấy có nhiều người đã mất việc làm của họ. Small businesses are shutting down and people are moving from cities to their rural homes. Khi mà những cái nguồn thương mại đã hết thì nhiều người đã rời đô thị về lại thôn quê của mình mà không có tiền để tiêu. But they're going with no income. Nhưng
combination has been 60 years in the making. Quý vị ơi, cái sự cộng tác này đã trên 60 năm thật là nhiều. And we look forward to the next 60 years in partnership. Và chúng tôi ước ao 60 năm nữa chúng ta vẫn có thể còn làm việc với nhau. Thank you. But thank you so much, Chris, for giving us such a detailed background of the work that World Vision is doing to help people in Vietnam. Cảm ơn ông Chris đã cho chúng tôi một cái nhìn mới về công việc của Hội Khoa học Hải Đường tại Việt Nam. Obviously, I was not born in 1960s or 70s, but hearing stories from my dad, my father-in-law, and seeing pictures and video clips, I was very touched. Là nhiên tôi không có sống khi mà thập niên 50, 60 và 70, nhưng mà nghe thăm của tôi, ông nhạc của tôi nói về những cái sự giúp đỡ của Hội Khoa học Hải Đường thì tôi rất là cảm động. Now, the COVID hit Vietnam, it's reminded us we are in the same situations as in 1975. Khi mà dịch Covid đến Việt Nam, chúng tôi trở lại từ Việt Nam, chúng ta giống như Việt Nam 1975. It is clear there is a great need right now in Vietnam. And as you know, there are many families children facing difficulties. And when COVID hit Vietnam this summer, I happened to saw a video clip that a family of four had a job in Saigon and now going home with less than $8. Khi mà Covid đến Việt Nam thì tôi rất là cảm động và tôi thấy rất là bị đau. Gần đây có một cái video clip mà thấy một gia đình 4 người kiệt quệ, không còn gì nữa, vỏn vẹn, họ còn có $8 mà thôi. We decided to help, and I remember it was very little. It cost very little for us to help a family of four to survive their month. We practically turn cuts to buy basic food, rice, Swiss sauce, couple noodles, and ingredients to make sure they survive. I discovered that tôi khám phá rằng là không có nhiều tiền để họ có thể có những cái thực phẩm hàng ngày cần những cái $2 có thể mua cho họ được vài cái gạo, nước mắm, xì dầu, mì gói để sống sót trong tháng $20 cho một gia đình 4 người. I have 2 children, and I'm raising a family, and our family's important. And I thought to myself, listen, as a mom, how can I tell my kids the future is secure? Khi tôi thấy những cái hình ảnh đó thì tôi nghĩ đến chính mình. Tôi cũng trường hợp là tôi là người mẹ, 2 đứa con, gia đình 4 người. Làm sao tôi nhìn con tôi mà nói với con tôi rằng tương lai của con an toàn, khám phá. So when I shared my heart with a friend, Juman, and I said, Juman, I want to do something. I don't know what, but I just want to do something. Khi mà tôi chia sẻ điều này với người bạn tôi là Trung Mẫn, nói là Trung Mẫn ơi, con không biết con làm gì được, con không biết con đóng góp gì được, nhưng mà con muốn làm cái gì đó cho cộng đồng. When I got the support from Juman, I said, Juman, can't we extend the invitation to our friends? And Juman said, yes, we'll do that. And we talked, and literally that was less than 8 weeks ago. Và Chú Mẫn thấy cái nhiệt tình của tôi và Chú Mẫn thấy được
mình có thể làm vấn đề này được, và khi mà nó được và chúng tôi đã bắt đầu gửi ra những cái thiệp mời đến quý vị. Và quý vị biết không, cái việc này đã xảy ra cách đây có 8 tuần rồi. I just want to say I'm very honored to have you here to support and the opportunity to share our compassion. One of our senior pastors used to say, keep the main thing the main thing. And right now, I like to do the same. It's time for us to share our compassion. Tonight, I invite all of you to join me in sharing that compassion. Cái điều này làm cho tôi xúc động khi tôi thấy rằng cái lòng nhân đạo của mình được khuấy lên, và cái lòng nhân đạo này khiến mình phải làm cái việc gì đó. Tôi có một sư trước nói với tôi rằng cái điều quan trọng là mình phải để điều quan trọng làm điều quan trọng, và cái điều quan trọng là tối hôm nay chúng ta có một cơ hội để cái lòng nhân đạo của mình không chỉ mơ mơ hồ hồ, nhưng mà lòng nhân đạo mình có thể trở thành cái gì cụ thể để mình giúp đồng bào của mình tại Việt Nam. I know there are so many directions, very distracting, but please share your heart. I'm inviting you to share your heart. Tôi biết rằng có nhiều nhu cầu đang giúp đỡ xin được quý vị, nhưng mà tôi áo được quý vị mở lòng ra để giúp đồng bào của mình cái việc này. I need to stop talking. Thank you very much for coming, and right now we ask you to join us in the circle of healing. Elizabeth, please join me on the stage. Thank you. Quan trọng nhất là tối hôm nay mình sẽ làm giúp cho những gia đình có được thăng bằng trở lại sau Covid và vẫn tiếp tục quay lại thăng bằng. So tonight, I just want to say thank you so much that we have a trusted partner, World Vision, to partner with us. Not only the emergency relief that are doing, they have done, and will be doing, that they continue to help us, the people who get back on their track after COVID to sustain the future. All right, we'll get started. Okay. We're going to start with the big one here. Is anyone able to raise up and give a donation of $10,000? Và bây giờ thì chúng ta bắt đầu là có ai trong đây có những mạnh thường quân nào mà có sẵn lòng bắt đầu 10.000 đô, đó có ai? $10,000. Let me get your energy going. We're all like, you have some wine. It's okay. It's been raining. $10,000. Anybody? Maybe you're pulling in. You're going to Venmo your friends. You can do $10,000. Anybody? 10,000 đồng. Okay, that's okay. We understand. Okay. How about at 5? Oh, we do have 10,000. Oh, thank you. Thank you. We have so much. Thank you so much. Thank you. Thank you. Okay, thank you again. Now we're going to go down to $5,000. If you are willing to give $5,000 for World Vision to help with the efforts in Vietnam for COVID-19 and to help people get back on their feet. Anyone for $5,000? 5.000 đồng. Oh wow, thank you so much for wonderful. Thank you. Thank you. $5,000. It's 106. At table 1. Comes down 5.000 đô. 2,500. You know what? I didn't match what I was thinking. 2,500. 2.500. Sorry, 2.500. Level 2.500. Do we have anyone? 2,500. Oh, we have one over here. I think it's Thank you so much. We have 113. Do we have anybody doing this again? So we have right here. Can you just keep it up a little? 2.500. Okay.
Okay, so 903 and 113. Thank you. All right, and then right over here, 113. Thank you so much. Okay, and now to the next level. Có một người cho tiền đã là 5.000 đô và ông ta có nói là một người ẩn danh. Vì ông ta có nói là nếu mà tối hôm nay chúng ta có thể có được 5 người, mỗi một người 1.000 đô, 5 người như vậy thì ông sẽ match, thì ông sẽ cho 5.000 đô đó là trở thành 10.000 đô. So we have có một người cho tiền đã là 5.000 đô và ông ta có nói là một người ẩn danh. Vì ông ta có nói là nếu mà tối hôm nay chúng ta có thể có được 5 người, mỗi một người 1.000 đô, 5 người như vậy thì ông sẽ match, thì ông sẽ cho 5.000 đô đó là trở thành 10.000 đô. So we have so right now I'm asking anybody can raise your paddle for $1,000, 1.000 đô. Thank you. We have 205. Nếu quý vị có cho thêm 1.000 thì có một bạn đây sẽ cho 5.000. Oh wow, okay. Phải có được 5.000 nữa, 5 lần nữa thì mình mới có thêm 5.000 đô nữa là 10.000. So we got one in here. 903. 903. We need four more. That would make it $10,000. 4 more. We need 4 more to make it $10,000. 106. Thank you. So 3
raise another 5 up to $1,000. Okay, show me your money. Yes, we can do this. All right, 5. Just 5 up to $1,000. Put up your number. We have 112. 112. Thank you. We get 4 more. Again, this is a match. $1,000 to get $5,000 match. Bác sĩ Hoàng and Hồng Phát Food Center. Thank you so much. $1,000. We're getting it matched again and again. 8. We need to get 15,000. Yes, we can do this. Come on. Okay, 908. Thank you. 908. Oh, was it 806? Oh, I'm Not sure. It's 806. Okay. I'm sorry. Jennifer, 806. $1,000. We get a few more. It is matched. 7 more to match 15,000. So someone else is doubling what you're giving. That's why it's so good what we can give. 7,000. We need 7 more. 7 more. Do we have anybody? $7,000 club. Your 1,000 is 2,000. We need 7. Do we have anybody? 7. Let's see what I need you up here. You need to get up here. We have 7. That lady. $15,000 bubble. Thank you for inviting me up here. First of all, thank you for initiating this. We have done this a few times in the Vietnamese community, but we've never done anything like this format. So we understand how difficult it is. So much effort put into something like this. So on the behalf of these folks at my table and probably everybody here, we thank you and you as well and everybody in the organizing community. We appreciate your time, your effort, your generosity, and your speech was very moving. Now, to the point, we need what? 7? 7,000. So far, 15, but 8 out of 15. So I don't want to call your name, right? Because I know many of you. If I call, then I know you're going to raise that number. I think they wait to match. Instead of 15, we have to do 30. Right? 30. Able to get that $7,000. Right? Without wasting anybody's time here, because we still have the 500 and the 250, etc. Right? Yes. Until we get the $1,000. Right. So. Anybody else? And again, thank you, the Oregon National Guard. Thank you to the World Vision Group and representative for being here. And thank you for all the initial donors and sponsors, my friend Brendan Wang and his wife included, for getting us here. But anyway, if we don't have the 7, I'm not going to call your name. I'm going to make my table for the 7. How about that? Well, we have Tracy Wang. Can you stand, please, so that I can make the 7 down over here and get you there. So, Tracy, that's Brendan's wife. Viet Wang Hong, Viet Hồng Phát, and her brother Viet sitting next to her. Can I quickly introduce and David? He's our biggest brother at the table, owner of Palm State Restaurant Equipment and Supplies, and his wife Cindy, and my wife Kathy. She likes to check her. Please show us your data. Okay, we got 301, 250. Anyone for $250? 406, cảm ơn bác. 706. Okay. 202. 202. Okay, 706, 904 over there. Okay. 304. Okay. 103. 107. 303. Do we have any? 302. Thank you. Anyone else? Thank you. $250. And we have chỉ có 250 thôi. Chỉ có 250 thôi. So 250. Okay, thank you so much. Thank you. I need to start thank you. So now last round, which is $100. Only $100. One bill. That's it. 100. So 306. $100. Thank you, Missy. Woo! Anyone else? $100. $100. Just 100. Just $100. 905. Thank you. Okay. Anyone else? $100 donation. 100. Well, thank you so much. We really appreciate you all tonight. Yes. And at the end, tell you the total of what we raised tonight.
rest of the evening. Thank you. Thank you, everyone. Thank you.
it's often for a big celebration like a wedding, so that's why some of them look like they would be for a wedding. Anyone getting married and you want a different wedding outfit, I think you should contact Jackie Thai. Yes. Or just your next big event, those are beautiful. Okay, so we're asking you again to please be generous tonight, and this is a little different part. We had the paddle race, thank you again for contributing to that. This part we have some live auction to do. Yes. So let's, before we do that, let me ask, are you having fun? Are you enjoying? Yes? Thank you. Please, again, this is the very, very first time that a group of us have put together this event in less than 8 weeks. And thank you so much for all of the volunteers, the board, and you for supporting as a gift. If you need a Christmas gift. And I think when you have this, say it's in your office or at your home, or as a gift, I told you about the outline. It is to accentuate the woman's body, and so it is beautiful skirt piece when you talk about the eye with someone as well. So the significance of this, you can see the detail. This is very beautiful. This is actually worth $250. This is a very nice painting. We're going to start the bidding. Are you ready? At $150. So $150. Do we have any This beautiful painting. any bidder in the room that wanted this? $150 for this painting. 150. All right, we're at 3. Do we have 550? Going once? Going twice? Sold. 403. For $500. Thank you. Who likes the Trailblazers? These aren't just any tickets, okay? These aren't just any tickets, my friends. So thank you, Mr. Paul Trackham, for this donation. You have options. We have 3 different games for you to choose from. It's December 6th versus the Los Angeles Clippers, January 3rd versus the Atlanta Hawks, or February 12th versus the New York Knicks. You can choose one of those games. 2 tickets. They're valued at $600, so $300 each. This is a very nice seats over at Moda Center. Okay, so what we're going to do is start this at $200. Only $200. Oh, 306. $200. Okay, we have $250 for this. Oh, $250. All right, we'll go for $300. $300. Do we have anyone? $300. 903. $250. $300 for these tickets. These are